ngồi chờ bà lâu lắm. Mệt lắm Mới đấy. tốt. Bác hôm nay xuống đây có chuyện gì bác? Thì từ hôm đấy xuống lấy được 60 triệu thì bây giờ cũng sắp được 1 tháng, còn 2-3 ngày nữa thôi. Thế nào? Bà đi vay thì về rồi, nhanh đấy. Đấy, bà cứ ép tôi mãi thì tôi đi vay, nhưng mà đi đến nửa đường thì gặp con gái về rồi thì con gái bảo không cho đi nữa để về. Bà đi chơi để tôi à? Hay bà đi vay tiền cơ mà? Bà, hai mẹ con tôi nói chung là tích góp được, dồn được 38 triệu. Cả tiền con gái đi buôn về, đi chợ về cũng dồn hết cho mẹ. Khỏi phải xuống đòi lại hai mẹ con tôi. Lúc vay tiền thì ngon ngọt, bây giờ trả tiền như kẻ thù. Tiền cho con gái cũng bảo đi chợ rồi. Con gái không bảo để chìa khóa ở trên này. À thấy rồi, đây rồi. Đấy, hôm nọ đi làm về mà thấy bảo mẹ thuê ai, hỏi mẹ em mà thuê ai với làm cái cửa chỗ này cổng cho, nhưng mà mẹ thì không được thuê, không biết ai làm cho, cũng nhìn cũng chắc, cũng đẹp thật đấy. Tí về hỏi con gái xem ai làm cho. Đi làm vì không có thật nữa. Ngồi bên này chắc con gái nó gặp rồi, nhưng mà hoa này đẹp nhỉ. Đấy đâu về trang trí các ở rừng rồi. Còn bên này lại chuột lại ăn hết. Thôi bây giờ là không làm gì, lấy xuống để chúc con mai đi nghiền về cho nuôi vịt à. Chắc nhấc cả cây xuống quá, phải trèo lên lấy mới được. Lấy ra chuột ăn hết rồi, khô lắm rồi. Sắp hết rồi, kia đủ. Con gái không cắt đâu, chắc là đang làm dễ. Về nhà tranh thủ hổ con tách ngô này ra, không thì chuột ăn hết. Không cần nghiền mới được, mai nó lớn cho nó ăn cả hạt, nó bị béo. Mấy hôm mà cũng bận suốt, không được về nhà với con.
về đến nhà thấy cái cửa ở ngay cổng ai làm cho, con gái thì hỏi con gái xem ai làm, nhìn cái ra cũng đẹp nhưng chắc. Mình cố gắng vặt hết cho con. Hôm nay chả biết đi đâu đi làm, máy hết pin là mẹ điện chả thấy liên lạc được, suốt ngày đi làm vất thật đấy con. Mẹ thì cũng đi không hộ được cái gì. Đấy sau khi hai vợ chồng ông xuống ấy, kể cả vợ kế xuống ấy cho tiền con gái, nhưng mà tức quá không cho con lấy mà làm thế chắc quá đáng quá, thế tùy con. Mình nghĩ lại từ hôm ấy hai vợ chồng xuống đây mình cũng ngăn cản không cho con lấy tiền, bố quan tâm cho tiền mà mình không có cho con lấy về, sau nghĩ lại cũng thương con. Biết thế tùy con lấy, bố quan tâm cho nó, cho con bao nhiêu tùy con lấy để con đỡ vất vả. Có lỗi chắc cái này mình cũng lỗi mình một phần, mà lúc ấy mình cũng nghĩ nông cạn, cứ nghĩ là hai ông bà cũng có con, là giờ nhận được con là lấy con đi ở với, là mà mua chuộc bằng là tiền bằng sổ đỏ, tiền mình tức mình không cho con lấy. Mà chắc chắn ông bà thì về sau thấy ông nói là cũng nếu mà lấy con đi còn bỏ mẹ ở đây thì họ cũng không nỡ lòng nào. Giờ mình mới nghĩ lại thì không thế, cảm thấy quá đáng và có ân hận. Ông thì qua giọng nói này đối xử thì chắc cũng quý con thương con, rồi mình mới hiểu. Con gái hôm nay đi chợ chắc là sắp về rồi đấy. Lâu không xuống là làm được cái cổng đẹp thế. Theo cái này cái ngoài nó đẹp thật đấy. Làm cổng viết đàng hoàng này chắc lần này xuống là có tiền trả mình rồi đấy. Chắc là có người ở nhà đây chẳng biết mẹ hay cháu đâu. Cháu ơi ở nhà không? Cháu ơi ở nhà không cháu ơi? Ai gọi con mình, ai gọi Hồng nhỉ? Bà ở nhà. Xuống đâu? Vừa mới xuống à? Hôm qua gọi không thấy bà nghe máy. Hôm qua chắc là không có sóng hay là máy hết pin đấy. Nó vào đây, ngồi đây. Gọi mấy lần không thấy nghe máy. Bà không thông cảm, có lúc tôi cũng bận làm việc ấy, xong mà cũng không được để ý đến máy ấy, xong mà cũng không được nghe máy, bà không thông cảm cho. Bạn làm gì việc gì mà bận thế mà không có thời gian nghe máy nữa. Chắc thời gian này bạn làm ăn khá khá rồi ấy nhỉ, thấy nhà cửa thấy thay đổi nhiều lắm đấy em. Bạn nói thế có gì đâu. Tớ thì toàn đi làm, có ở nhà toàn cái này toàn là con gái các tự làm thôi. Tớ chả giúp được con cái gì cả. Công nhận con gái của bạn ấy khéo tay phết đấy nhỉ. Đấy, chịu khó nữa. Con gái làm được đủ thứ, từ cống này, từ rào này, đấy, từ sân này, lấy cả đá về làm cả được cả bồn hoa đẹp thật đấy. Công nhận con gái của bạn ấy cũng khéo tay thật đấy, làm được đủ mọi thứ. Đấy không làm cũng không có ai, bạn à đấy khác làm bồn hoa ra các thứ, xong là kiểu đi làm cả ngày đấy, bỏ nhà thì cái cửa cái cổng ấy cũng cố gắng làm. Tớ thì chả hộ được con cái gì, con khác tự làm hết. Làm được xong còn treo cái hoa này lấy ở đâu về này, nhìn sáng trắng ở ngoài vào đẹp thật đấy nhỉ. Hoa này đẹp thật.
Cái này hoa này là chắc con kiểu nó đi rừng bóc măng cái thứ đấy lấy về. Thế bạn hôm nọ thấy Phú kể bảo bạn đi du lịch à? Tớ đi được một tuần, Nhá. đi Chắc đi là chơi vui, mà. chắc là vui lắm nhỉ. Đi cũng vui bạn ạ, vui bình thường đấy. Thế bạn biết mục đích của tôi xuống đấy rồi chứ, hôm nay ấy. À, tớ biết rồi, bạn chắc là xuống để hỏi số tiền, tớ còn nợ bạn gì, còn 40 triệu gì nữa. Nhưng mà tớ bây giờ thì thực ra thì cũng vừa mới làm nhà xong, vừa mới cảm ứng thì trả cho bạn ấy, thì còn hôm nay bạn xuống hỏi luôn thì tớ cũng chẳng có. Bạn có thể thu xếp cho tôi nửa thêm, kéo dài thêm thời gian được không? Không được đâu bạn ạ. Từ cái hôm bạn trả tiền tôi thì cũng khá lâu rồi. Bây giờ tôi cũng cần một ít tiền để cho con trai. Hôm nọ tôi đi lấy đi thì tôi lại cầm đi tiêu, đi du lịch tiêu hết. Con trai về lại trách tôi, lại nói tôi. Hôm nay tôi xuống xem là bạn cố gắng thu xếp để trả cho tôi với. Bây giờ bạn nói thế thì tớ cũng buồn, chớ biết tìm đâu được để trả bạn, bởi vì tớ đi làm vừa mới ứng được 2-3 tháng lương, bây giờ làm còn nợ của còn cô chú còn chưa xong. Bây giờ tôi biết đi kiếm ở đâu ra được, vay ai được bây giờ. Bạn ạ, cái số tiền ấy cũng không đáng là bao nhiêu đâu. Bạn cũng vay tớ mà lâu năm lắm rồi. Bạn đi nước ngoài xong là bạn quay trở lại thì tôi mới có cơ hội để hỏi lại bạn. Xem bạn cố gắng là thu xếp để trả cho tôi cho nó xong đi. Thế bạn không thể tạo cơ hội vài tháng để cho tôi vài tháng nữa thôi để tôi trả bạn. Bây giờ đòi lấy luôn thì tôi không biết tìm đâu được. Không được đâu bạn ạ. Bởi vì tôi hôm nọ tôi bàn giá thì tôi dùng hết. Bây giờ là con trai lại hỏi bảo là mà mẹ mà lấy tiền cho con. Thì tôi cũng không biết lấy đâu ra được. Bạn cố gắng đi vay ai đấy, vay mượn. Xem chỗ nào là anh em bạn bè cháu chắt gì đấy. Hay là có cái gì thì bạn ấy bán đi. Để, để trả cho tôi cho nó xong. Không, tôi không về đâu. Không trả tôi không về đâu. Bạn bây giờ bạn gọi cho con gái của bạn đi. Con gái của bạn cũng đi bán hàng các kiểu mà. Con gái của bạn này cũng nhanh nhẹo trong là kiếm được tiền đấy. Hỏi con gái chắc có ấy. Bạn hỏi đi, gọi điện hỏi đi. Sao bạn lại nói thế? Con gái của tớ nó cũng đi chợ buôn bán các thứ, chắc là cũng đủ sống kiếm ăn hàng ngày, các thứ mua gạo này, mua thức ăn hàng ngày thôi, không có dư dật đâu bạn ạ. Bạn cứ đòi khăng khăng như thế tớ biết làm sao bây giờ nhỉ? Không được đâu bạn ạ. Nếu mà hôm nay bạn không trả cho tôi thì tôi không về đâu. Lúc bạn vay tôi ấy thì nói ngon nói ngọt, mà bây giờ tôi xuống như kiểu ăn xin ấy. Sao bạn lại nói thế? Cái lúc thời kỳ đấy nhá, hai đứa mình làm ăn với nhau thì chung vốn nhau cơ mà, xong là còn do thua lỗ thì tớ nợ bạn, tớ có đòi vay đâu. Chẳng qua là tớ trả, còn như thế tớ còn tìm cách để giả bạn ấy. Thực ra nếu mà tớ không giả thì cũng xong á. Bạn à, bạn nói thế mà được à? Cái số tiền đấy là này, cùng nhau là tôi bỏ vốn ra trước rồi mà. Nếu mà làm ăn được thì lãi cùng nhau, bây giờ tôi phải lấy cái vốn của tôi chứ, lấy gốc chứ. Bạn nói như thế không được đâu, tôi không chấp nhận đâu. Thế đây không phải tiền à? Tiền tôi bỏ ra.
thì túi của tôi bỏ ra mồ hôi nước mắt tôi bỏ ra trước cơ mà. Đấy, tớ biết là như thế rồi, nhưng mà như số tiền này nhá, cùng nhau làm ăn nhá, mà như người khác là còn lâu tớ mới giả. Bởi vì là mình vốn cùng nhau làm ăn thì thu lỗ rồi, về tôi đã bảo rồi, nếu mà ấy thì cho tôi thưa thưa để tôi khác giả bạn. Mà bạn cứ nói cứ xuống đòi thế này thì bây giờ tôi lấy đâu ra. Bạn hay thật đấy nhỉ. Tiền của tôi bỏ ra thì tôi phải xuống hỏi chứ. Bây giờ bạn định không trả tôi à? Bạn mà không trả thì tôi đưa bạn ra pháp luật đấy. Bạn cứ đưa ra đi, giấy tờ đâu. Cái này may mà vốn mà làm ăn mà tôi tốt tôi còn trả cho đi, còn không nếu mà tôi không trả thì bạn cũng không lấy được đâu. Thực sự là như thế. Bây giờ ra pháp luật đây thì có chứng cớ gì đâu. Chẳng qua tình bạn bè, tôi nợ thì bạn thì tôi trả bạn chứ. Chẳng qua lúc này tôi chưa có, bạn cứ đòi nặng nặng này thì tôi lấy đâu ra. Bạn định lật lý với tôi à? Định không trả tôi à? Không trả tôi không nghe đâu. Tôi không về nhà đấy. Tôi cứ ngồi đây đấy. Khi nào trả được tiền tôi thì tôi mới về đấy. Tôi nói thật với bạn đấy. Tôi chịu bạn đấy. Bởi vì hoàn cảnh gia đình tôi, nếu mà tôi có thì tôi đã trả bạn lâu rồi, không đến cho bạn là chỗ nào xuống đòi cái này đâu. Thôi bà, tôi không tính gì nhiều đâu. Bây giờ bà cứ đi vay ai thì vay, tính kế để mà đi tìm giải cho tôi đi. Không tôi không đi về nhà đâu đấy. Tôi cứ ngồi đây đấy. Đấy. Đất đấy, sổ đỏ ấy. Vay ai là đi mang sổ đỏ đi cấm. Xong lại lấy tiền về trả cho tôi. Đấy đất đấy, nhiều đấy, đất rộng hơn đấy. Chỗ nào chẳng được 100 triệu về trả tôi, có mấy chục, có 40 thì không trả được. Có 40 tiền nhưng mà bà lại cứ cho tôi đi lại. Mất cả công tôi đi lại. Tôi cũng không muốn xuống nhà bà đâu. Chẳng qua là tiền của tôi thì tôi mới xuống, không tôi không muốn xuống nhà bà. Đấy, bà cứ ngồi đấy mà đòi. Tôi đi làm việc của tôi đi. Có mấy đồng bạc này mà cho người ta đi xuống. Bây giờ tôi cứ ngồi đấy. Xem là bà lì hay là tôi lì. Tôi cứ ngồi xuống chứ không đi ấy, không về ấy. Kệ, cho bà ngồi đấy. Cái đòi này có mấy triệu, bây giờ gia đình có mấy triệu thì làm sao mà đủ số tiền để giá 40 triệu nữa này. Cho bà ngồi đấy cả buổi. Bà gây khó dễ cho mình. Người ta bảo khách là không có à. Có thì mình trả cho nó xong đi. Nhưng mà đã bảo không có rồi cứ đòi mình chịu bà. Bà không phải làm việc đâu. Bà suy nghĩ đi tìm tiền chỗ nào về trả cho tôi đi, không tôi không về đâu đấy. Tôi nói với bà đấy, đấy bà cứ ngồi đấy mẹ đợi. Bà hay nhỉ. Bà định lật lóng gì? Bà phải đi tìm tiền cho tôi, cứ làm việc như thế là trốn tránh mà không phải trả tiền à? Hôm nay mà tôi không được tiền là tôi không về nữa đấy. Bà làm kiểu gì thì làm đi. Đi tìm tiền rồi trả cho tôi đi. Lúc nãy tôi nói rồi. Sổ bìa đó các kiểu ấy. Nhà bà có phải là không có đâu. Bà, tôi đã nói rồi. Cứ bảo bắt tôi đi lấy sổ đỏ, đi cắm, đi các thứ lấy tiền cho bà. Tôi còn để cho con, có mấy chục bạc à. Bà cứ ra kia mà ngồi để tôi tính đã. Không biết thái độ bà kiểu gì ấy. Người gì mà người lì lợm. Người ta xuống người ta hỏi tiền thì còn ể đấy, còn không chịu đi tìm tiền mà trả người ta.
thấy bao giờ người thế này. Bà cứ ngồi đấy mình đi tìm vay mượn khác về để trả cho bà nó xong sửa tay đã. Bà cứ ngồi đấy cho mình đi vay mượn. Bà đóng cửa làm gì đấy? Đấy, cho Bao giờ ngồi. tiền tôi à? Bà cứ ngồi đấy. Bà định đi đâu đấy? Cứ ngồi đấy chờ tôi. Tôi đi vay mượn về tôi trả cho bà. Bà không phải lo. Cứ ngồi đấy. Đấy, cứ ngồi đấy chờ tôi. Bà có ý đồ gì đấy? Hay là bà đi vay tiền về trả cho mình? Thế bà đóng cửa đi ra rồi. Bảo mình ngồi đây có biết có phải chờ thật không? Hay là có ý đồ gì? Bà chỉ biết là có phải đi vay tiền cho mình không? Hay là bà trốn mình? Hay là có ý đồ gì? Bà ra cổng cơ. Mình cứ ngồi lì ở đấy đấy. Hôm nay mình không được tiền mình không về đâu. Mình cứ ngồi đấy. Cứ ngồi chờ đấy. Nếu mà bà đi thì chắc tí con gái cũng về. Có mấy chục tiền mà cứ làm nhằng. Giờ không biết đi đâu vay đâu được. Bà cứ đòi bằng được, không biết vay thế nào được. Người thân thì chả có. Cô chủ thì ứng rồi, bây giờ cũng chưa làm để trả xong. Bà cứ đòi không chịu về. Hay là đi đến ông quán nhỉ? Không, không thể nữa. Kể cả bà ấy đòi bao nhiêu mình cũng không lấy với ông này. Mình không thể suy nghĩ như thế được. Thôi mình cùng không có một đứa bạn, mình cứ đi hỏi xem nhớ đâu bạn ấy có lại giúp mình. Sao? Đây nhà chú trồng cây rồi. Chú bảo mình đi hộ. Chú trồng cây thì nói để đào hố à? Công nhận giờ cái gì cũng hiện đại, làm này chắc cũng được nhanh. Mẹ. Con đi làm về rồi à? Rồi thế mẹ về lại định đi đâu bây giờ? Mẹ lại định đi chỗ nào á? Mẹ về cũng thấy con ở nhà, bây giờ mẹ đi có chút việc. Có việc gì à mẹ? Nhưng mà con nhìn mẹ mà rất là buồn, có chuyện gì à mẹ? Sao mẹ về nhà mẹ bảo đi có chuyện gì mẹ? Nhưng mà có chuyện gì mẹ nói với con chứ? Chuyện là như này con ạ, mẹ về nhà nha. Con đi làm thì bây giờ mẹ ở nhà thì làm việc giúp con mà. Ý bạn mẹ ấy về đòi nợ 40 triệu tiền đấy. Và cứ đòi nàng bắt cho mẹ trả bằng được mà mẹ có cũng chưa đủ. Thế bây giờ mẹ ý mẹ là đi vay đứa bạn của mẹ xem là giúp được không thì để trả cho đứa bạn mẹ cho nó xong đi. Bà cũng nói chung là không trả bà ấy bà không đi, cứ ở nhà chờ khi nào bắt cho mẹ, khi nào trả được thì bà mới đi. À, mẹ vừa nói là đấy là mẹ anh Phú đấy á? Vâng, Thế mẹ anh Phú là xuống đây hỏi nợ nhà mình à mẹ? Vâng. Sao mà mẹ anh Phú lại xuống
hỏi nợ mình sớm thôi mẹ. Hôm nọ thì hai mẹ con mình cũng khất rồi mà, còn chưa được 2 tháng. Giờ bác ấy lại xuống hỏi à mẹ. Vâng, bác ấy đấy bảo là sau khi số tiền mình trả xong là đi du lịch là tiêu hết rồi, bây giờ thằng con trai lại đòi mẹ lấy mua xe, cho nên bảo là xuống bắt cho mẹ trả bằng được. Thế mẹ cũng khất bái rồi nhưng mà không được, bảo đi bảo không đi, cho mẹ đi xem đứa bạn mẹ có không mẹ vay tạm ứng trước rồi trả, sau này mẹ chắc làm được mẹ trả. Thôi mẹ, không phải đi nữa. Thôi hai mẹ con mình xuống này là nói chuyện với bác xem lại. Đi, không đi nữa mẹ. Đi mẹ. Không được đâu con ạ, bà ấy cũng không tha đâu, mẹ có ít mà mẹ không đủ để trả bà ấy. Thôi mẹ có chuyện gì thì cứ xuống để con nói chuyện với bạn ấy xem. Không phải đi đâu giờ. Không khi đó bạn bè mẹ có nhiều đâu. Chỗ nào cần vay mượn thì trước đây mình cũng đi hỏi hết rồi mẹ. Không đi nữa. Mẹ không nghe con. Đi xuống để nói chuyện với bác. Thế thì đi. Thế hôm nay con đi đâu đi bán hàng, mẹ gọi điện không thấy con nghe máy. Dạ hôm nay con đi chợ mẹ, chắc là điện thoại của điện thoại của con vào số không có sóng ấy nên là mình không liên lạc được. Thế á. Bác ấy vẫn ở đấy rồi. Vâng, vẫn ngồi ở nhà chờ. Cười thật, trốn mình đi thật đấy. Nhà nhiều muối đó, quạt họ cũng không cho quạt, có một cái quạt cọ lá cọ này, một mình nữa bao nhiêu con muối phốt tụm vào này. Bà về đấy. Bà đi vay được tiền nhỉ, nhanh lên. Chào bác ạ. Cháu muộn lắm rồi ấy, người ta cứ ngồi chờ bà lâu lắm Mệt lắm muối rồi đấy. rốt. Dạ bác hôm nay xuống đây có chuyện gì bác? Bác xuống chắc cháu cũng biết rồi, mẹ cháu cũng kể cho cháu rồi, mẹ không kể cho cháu biết à? Dạ với mẹ cháu cũng nói qua cho Gặp cháu nhau không kể à? mà bác ạ, nói chung là bác không biết hoàn cảnh cháu rất là khó khăn. Sao bác lại khắt khe với gia đình cháu như vậy? Thì hôm nọ thì cháu với mẹ cháu cũng đưa một nửa cho bác rồi, thì cháu cũng khất bác là hơn 2 tháng, nhưng mà cháu có thì cháu đưa cho bác rồi mà. Thì từ hôm đấy xuống lấy được 60 triệu thì bây giờ cũng sắp được 1 tháng, còn 2-3 ngày nữa thôi. Bây giờ bác cũng bí chứ, bác cũng có việc của bác chứ, cần đến tiền thì bác mới xuống. Dạ cháu biết là như vậy, nhưng mà bác cũng phải chơi chơi thôi. Nhiều mới Cháu với mẹ cháu đi kiếm để là bác chứ. Mẹ cháu thì cũng đi làm cho họ thôi nên là cũng không lương cũng không được cao cho lắm, và lại cháu thì cũng đi chợ búa thì cũng được ít thôi bác ạ. không được đâu cháu ạ. Bằng giá nào thì hôm nay cũng phải trả cho bác đủ. Đấy. Bác cũng cần một số tiền ấy. Giờ cháu xem chắc hai mẹ con này cũng chắc mẹ cũng đi vay được rồi. Rồi cháu nữa xem là ngồi nhau trả cho bác cho nó xong. Không bác cũng không về đâu. Giả bác xong bác không về đấy. Thế con ạ, không phải nói chuyện với bác nhiều đâu, con cất đồ đi, xong ngồi đấy uống nước. Thế nào? Bà đi vay về rồi nhanh đấy. Đấy, bà cứ ép tôi mãi thì tôi đi vay, nhưng mà đi đến nửa đường thì gặp con gái về rồi, thì con gái bảo không cho đi nữa để về với con sắp xếp như thế nào đấy, tôi xong là lại quay về theo với con về. Bà đi chơi để tôi à? Hay bà đi vay tiền cơ mà? Nếu mà hôm nay mà không đủ trả tôi thì tôi không về nữa, tôi đưa lên chính quyền đấy. Không trả cho tôi ấy. Tôi về đi đến nửa đường thì gặp con, thì con rủ tôi bảo tôi quay trở về thì để sắp xếp như thế nào thì trả bà, chứ làm gì mà phải cáu gắt lên như thế này nhỉ? Hai mẹ con định lừa lọc tôi à? Bà dối tôi như dối trẻ con à? Dạ, Bắt chờ tôi ngồi ở đây bác chờ ạ, còn có chuyện muối gì đốt. thì bác cứ ngồi xuống để nghe cháu nói ạ.
hôm nay thì bác xuống đây thì cháu không biết là mục đích của bác xuống đây là hỏi tiền rồi ạ. Bác ạ, thực ra là hai mẹ con cháu ấy không phải cũng không muốn gặp bác, mà cháu với mẹ cháu thì cũng không có thật. Nói chung hôm nay bác cũng cất công xuống đây rồi thì cháu cũng có một nửa để trả cho bác được không ạ, một nửa để cho cháu khất được không ạ. Nói chung thì cháu đi chợ búa thì cũng được ít thôi, cũng không được nhiều và lại cũng không chưa đủ để trả cho bác. Được không bác? Cháu nói như vậy được không ạ? Không được đâu cháu ạ. Có 40 triệu rồi khất rồi tôi bác thì xuống đi đi lại bác không xuống đâu. Đến con khất lúc nãy mẹ khất bây giờ là đến con khất. Có đáng bao nhiêu đâu. Có 40 triệu thôi mà. 40 triệu đối với bà là nhỏ, nhưng mà đối với hai mẹ con tôi thì không phải là ít ỏi đâu. Đấy, hoàn cảnh của hai mẹ con tôi bà biết đấy. Làm gì mà cứ đòi nặng nặng lấy bằng được nhỉ? Dạ, thôi vậy. Ông để bác nói như vậy. Thế là hai con cũng còn một ít, con nhớ đưa cho bác. Thế con bảo thu xếp giúp mẹ trả bạn của mẹ bác ấy, thì con lấy đâu ra tiền? Đi chợ hàng ngày thì tốt lắm thì đủ mua gạo mua thức ăn hàng ngày, chứ con lấy đâu ra tiền? Dạ mẹ, con đi chợ búa thì con cũng tích góp dành được một ít mẹ. Thế bác ngồi đây đợi cháu nhé, để cháu vào lấy tiền. Mặc dù số tiền đấy vẫn chưa đủ nhưng mà cũng mong bác nhận cho ạ. Để khi nào cháu trả tiếp bác được không? Tôi bảo là không được à. Sao hai mẹ con lằng ngoằng thế? Phải thu xếp cho tôi đưa đủ chứ. Nó cứ nói đi nói lại mà nói lắm đấy. Tôi cũng chịu bà luôn. Chắc là con gái có tiền. Hai mẹ con mỗi người một cái túi. Đang đến tiền chắc là được mình trả cho mình hết. Rồi mình nhà mình mới được thu xếp việc của mình. Bạn của mẹ là nặng đòi bằng được. Thế thì mẹ cũng có bao này đâu con. Con có bao nhiêu thì cũng vì mẹ có phải vất vả để bố mẹ sau này mẹ làm được cái tính toán ăn thì là cháu có. Dạ không sao đâu mẹ. Con thì cũng tích góp được một ít mà hôm nọ không mất. Thôi con đi chợ cũng được Ít nữa còn cái tiền có thì có, thế là đủ rồi con. Từ giá 40 triệu cho. ở đấy mẹ có bao nhiêu mẹ? Mẹ đây có 5 triệu. Ở đây con có 3 triệu. Đi làm nữa cho nó xong. Con ạ. Đấy thì mẹ mà đề nghị với con phải đi làm bao nhiêu tiền góp đấy. Đấy, bắt đầu làm lần này nữa cũng gọi là xong số lượng ngày xưa để làm cả với bạn của mẹ. Mẹ cũng muốn để bạn mẹ lúc nào cũng đòi này đâu, nhưng mà cũng vì hoàn cảnh con mình con phải giúp mẹ trước. Dạ không sao đâu mẹ. Nợ mình cũng phải trả cho mẹ. Nhưng mà cố gắng. Con thì cũng góp được một chút. Rồi mình đi lại cho bác ấy cho nó xong rồi. Nếu có chuyện gì thì mẹ con mình nói chuyện sau. Thế bà hai mẹ con tôi nói chung là tích góp được, cũng dồn được 38 triệu. Cả tiền con gái đi buôn về đi chợ về cũng dồn hết cho mẹ. Thôi bà cầm giúp, con thiếu bà 2 triệu để cho hai mẹ con tôi xin. Bà cầm giúp 28 triệu. Vâng ạ, mong bác cầm giúp ạ. Cháu thì cũng hết sức rồi ạ. Rồi trong nhà thì không còn nào đó. Bạn em đi đúng 38 triệu rồi. Để hai mẹ con tôi xin 2 triệu. Ui ơi, 28 triệu rồi. 38 ạ. 38 triệu rồi. Nhưng mà là không đủ. Gốc không chưa đủ.
lái còn chưa nói đến chuyện lái mà gốc còn chưa đủ. Thì hai mẹ con tôi cũng xin rồi, bây giờ cũng dồn hết vào rồi, thì có bác này thôi. Thôi được rồi. Đấy, bây giờ có 38 triệu còn thiếu 2 triệu. Gốc còn chưa đủ, lái còn chưa nói đến chuyện lái. Nói mỏi hết cả mồm cả buổi. Lúc đầu bảo còn không có tiền. Thì Bây tôi giờ bảo đấy, có hai mẹ mà con không bây giờ lại có đủ. tiền đấy. Bảo có mà không đủ, muốn đủ giá cho bà 40 triệu để không phải suy nghĩ nhiều nữa, không cho bà đi lại nữa. Mà bà cũng không tha. Bây giờ dồn được bằng này. Chờ cả buổi muối đốt. Dạ bác ạ. Thì cháu với mẹ cháu thì cũng dồn hết vào đấy rồi, giờ có 38 triệu. Còn 2 triệu thì bác không cho cháu xin được không ạ? Rồi bác đòi lấy hết thì cháu cũng chẳng có để cho bác nữa đâu ạ. Thôi được rồi. Còn 2 triệu thì cho hai mẹ con. Mỗi người 1 triệu. Để cái chỗ bạn bè với mẹ cháu ấy. Mai còn đi lại với nhau. Thôi Không không đi tính lại được nữa. Bạn cầm số tiền này đi là từ giờ trở đi chả bạn bè gì nữa đâu. Chỉ vì mấy đồng tiền ấy. Bà xuống bà nói thì tôi đủ điều. Bà không như tính bà không như ngày xưa đâu. Bạn bè gì với nhau mà quá đáng ép. May mà con tôi đi làm được, và bản thân tôi cũng đi làm được nhưng mà cũng không đủ. Từ giờ trở đi là bạn ấy cũng đừng nghĩ đến bản thân gia đình tôi nữa. Bạn ấy coi đồng tiền là trên hết. Đáng nhẽ bạn thấy hai mẹ con tôi sống hoàn cảnh này, bạn phải để thưa để tôi tìm nhà dần chứ. Đây bạn coi đồng tiền là trên hết rồi. Còn hai mẹ con tôi thì thôi, sống theo kiểu cuộc sống nghèo cũng được, không sao đâu. Bạn cứ sống vì tiền ấy. Từ giờ trở đi là bạn bè có lấy là cắt đứt với nhau thôi. Bạn này suy nghĩ buồn cười thật đấy. Bây giờ là tiền ra tiền chứ, tình ra tình chứ. Sao lại nói là giả tiền tôi, sao bây giờ là cắt đứt bạn bè. Bạn hay thật đấy nhỉ. Đấy. Còn cháu nữa. Nếu mà chấp nhận làm người yêu của Phú xem, chắc không đến nông nỗi này đâu. Phải là nói nhau như thế đâu. Bác sao lại nói như vậy? Chuyện tình cảm thì cũng không thể ép buộc được đâu bác ạ. Bác sao lại nói quá như thế bác? Còn cháu với anh Phú thì nói chung thì vẫn coi như nhau như là anh em thôi bác ạ. Không mong bác thông cảm cho ạ. Thôi con ạ, con không phải nói nhiều với bà ấy nữa. Con vào đi giấy tờ lấy cái bút ra viết. Hôm nay mình đã trả xong hết cái số tiền của mẹ rồi. Không thì bà này tính sau này chắc cũng lật lọng này bắt cho mình là hai mẹ con mình là giả tiếp ấy. Mẹ chả tin đâu. Thế con về là con lấy bút ra làm giấy tờ đi. Còn nói là bảo là nếu mà con chịu lấy người làm con dâu của bà ấy với lại lấy Phú nữa thì mình không phải suy nghĩ đấy. Con nghĩ xem, cái tình cảm thì duyên con đến với nhau thì đấy bà lại nghĩ đấy, tính xấu như thế cơ. Thực ra bà ấy có đứa con trai quá tốt, nhưng mà đối với bà thì tính rất là bẩn. Cho nên kể cả đứa con tôi chưa có chồng tôi cũng không gả cho bà đâu, làm con dâu đâu. Về sau này ở sống với bà chắc cũng khổ đâu, bởi vì bà sống vì tiền. Không, con vào đi lấy bút này, giấy ra cho mẹ để viết, để cam kết xuống coi như là mình đã giả xong. Dạ, vâng. Thế bác ngồi đây chờ cháu một chút nhé. Thế con lấy đây. Hai mẹ con này cũng ghê gớm hết nhỉ. Chả được lấy được một ít tiền này mà cũng phải làm giấy tờ ghê gớm thế nhỉ. Con ấy lấy ra đi, phải viết con ạ. Không viết không được, đối với bà là phải viết. Mẹ ơi, con biết hay mẹ biết? Để mẹ viết. Đấy, hôm nay là ngày bao nhiêu là mình giá hết. Số tiền cho bà ấy tầm này là 100 triệu đủ, là từ giờ trở đi là còn không thì bà sau này lại xuống này. Lại lúc ấy lại đòi tiếp nữa để khó ra cho hai mẹ con ngồi xuống đây để mẹ viết. Cũng mong bác thông cảm cho ạ. Nói chung là cũng giờ cháu với mẹ cháu cũng là được bác xong hết rồi. Tốt nhất là cũng làm một cái giấy để cho nó yên tâm ạ. Vào thì biết đi.
một tí tiền này. Đấy nhá, tên tôi này, Mai Thị Quả này, hôm nay tôi đã trả cho bà với số tiền là 100 triệu đồng. Đấy, trước đã trả 60, bây giờ là còn 40 triệu, còn 2 triệu thì xin lại rồi. Bây giờ thì đấy, xong là tôi ký tên đây, bây giờ bà là ghi xuống dưới đây là đã nhận đủ số tiền của hai mẹ con tôi, xong bà ký tên xuống cho tôi. Đấy. Giá một tí tiền này cũng loằng ngoằng ghê gớm. Đấy, bà ký tên vào, viết tên vào với số tiền bằng này, sau ký tên xuống. Ui giời. Đấy, với Dạ, số có tiền mấy đồng đây bạc là này mà loằng loằng ngoằng ghê sau gớm. này Lúc khỏi mà- phải xuống đòi lại hai mẹ con tôi. Lúc vay tiền thì ngon ngọt, bây giờ trả tiền như kẻ thù. Thì đối với bạn thì với bà tôi phải cho làm giấy tờ hẳn hoi. Rồi, ký không? Thế không có. Cho xin ạ. Đấy, Chung là Để cái xong làm nhá. được cái giấy này nó yên tâm hơn bác ạ. Thôi, tôi về đây. Tiền nó đã xong thôi à? Ký rồi. Rồi tôi về đây. Không làm phiền hai mẹ con ấy. Ta về đi, bạn về đi. Mấy đồng bạc này. Nó nói hết cá mồm rồi mới được. Loằng ngoằng giấy tờ đủ kiểu. Bà đây, hôm nào qua nhà tớ chơi nhá. Con ạ, mẹ lại làm khổ con rồi đấy. Nợ của mẹ ngày xưa đấy, vì mẹ làm cũng chưa đủ để trả bạn mẹ. Thế đấy, hôm nay con vì gom góp được số tiền thì con lấy tiền đấu giá mà phụ mẹ nhiều như vậy. Thế cái số tiền con hộ mẹ thì con lấy đâu ra này nhiều như vậy con? Dạ thì trước đây con đi làm về thì con cũng tiết kiệm được một chút mẹ. Thế cái cổng kia thì cuối cùng mà ai làm cho con? À, cái cổng kia mẹ. Dạ, thực ra thì cái cổng này thì hôm qua con mới biết mẹ. Cái cổng này thì bố làm cho hai mẹ con mình mẹ. Thế cái cổng này bố xuống làm cho con à? Thế bố không điện cho con à? Dạ, dạ không ạ. Bố bảo là cũng ngại mẹ ấy, nên là cũng không điện nữa. Bảo bố bảo xuống đây chơi thì không thấy có lối tu ở đây còn ít, bố cũng bảo là thôi. Mình thấy cổng thì vẫn chưa có cửa thì bố làm. Hôm đấy về con cũng khá là bất ngờ luôn. Tự nhiên có cái cổng ở đấy, không biết ai làm. Hôm qua vô tình về lại thấy gặp bố. Bố lại mua cái khóa về cho, nên là mình con mới biết mẹ. Thì mình bỏ nhà đi, bố cũng lo cho con đấy, bố làm được rồi sao đấy. Cứ thấy con điện là mẹ cũng biết ai làm cho. Dạ. Thôi con ạ. Lúc nãy mẹ trả đấy thì con cũng rút ra tiền của con hết cho mẹ rồi. Thì mẹ cũng lấy ra mấy trăm. Mẹ đi cho con để mai con cầm vốn đi chợ đi mua này để nó bán để tiêu hàng ngày đó thế. Thế mẹ đối với mẹ là lấy ra. Thôi mẹ cứ cầm đi. Mẹ Con cầm đi. không có Đấy. tiền đâu, con có mà mẹ. Đấy, con cầm đi. Cầm đi. Để mai còn đi chợ. Mẹ có con hết thì mẹ lấy ra tiền để là đi. Mẹ thì tiêu cũng không đáng bao nhiêu đâu mà. Chủ yếu là đi hộ họ đấy là ăn cơm đấy là con cầm đi. Đấy con cứ cầm số tiền này đi làm muốn để đi chợ con ạ. Dạ, vâng. Thế thì con xin ạ. Mẹ, con nhìn mẹ rất là buồn. Thôi mẹ, không phải buồn nữa. Giờ mình cũng trả hết nợ rồi. Phải vui vẻ đây mẹ. Đâu mẹ có buồn đâu, chẳng không con còn mẹ. nợ ai nữa. Chẳng con mẹ thấy thương con này, con vất vả quá này. Thì mẹ thương con, mẹ cũng buồn này. Mẹ, thực ra còn số tiền đấy thì con cũng không có nhiều như vậy đâu. Thực ra số tiền đấy là bố cho con không dám nói cho mẹ biết ạ. Thế cái số tiền đấy thì bố cho con lúc nào? Hôm bố với gì xuống thì mẹ có cho con lấy đâu. Thế thì con kể cho mẹ xem nào. Dạ mẹ, thực ra là hôm qua thì bố xuống đây ấy, thì bố cũng bảo con lên nhà bố chơi. Lúc đầu thì con cũng không nhận lời đâu. Con thấy bố tủi thân và rất là buồn. Mãi về sau thì con cũng lên nhà bố mẹ. Và lại con sợ mẹ buồn ấy, nên là trước khi đi thì con cũng không điện cho mẹ.
có gì thì mẹ thông cảm cho con nhé. Thế bây giờ bố lên bảo con đi thì đi lên thì gặp gì có ở nhà không? Thì đối đãi với con như nào tốt không hay như thế nào? Mẹ, thực ra gì con lên đấy thì dì cũng rất là tốt với con lên đến nhà thì thấy dì cũng mừng lắm mẹ. Đấy, dạ vâng. Thế hôm qua con ăn cơm ở đấy á? Dạ vâng. Thế mẹ giận con không mẹ? Con đi con lại không nói cho mẹ biết. Không, nếu mà tình cảm bố con thì bố quý con thì bây giờ mẹ chả cấm đâu, cho con cứ đi lại với bố thì không sao đâu. Chẳng qua mẹ chỉ là hôm nọ mẹ tức đấy thì vì gì với bố với xin con đi ở với đấy thì mẹ mới tức lên xong mẹ mới đuổi thôi, còn thực ra còn nếu mà đi lại thì cái này mẹ không cấm con đâu. Rồi gì chứ nghĩa là đấy là tình cảm cha con, mẹ không cấm con đâu. Còn cái gì bố quý con, bố cho con thì cái nào lấy được, ví dụ tiền nong đấy bố thương con thì con cứ cầm thôi. Mẹ cũng như hôm nọ đấy mẹ tức là mẹ không cho con lấy là vì lúc nào cũng xin cho con lên ở đấy thì mới tức lên thôi, thì mẹ mới đuổi con ạ. Bây giờ mẹ cũng nghĩ mẹ làm thì có quá đáng với bố với gì không, bởi vì là qua tiếp xúc thì mẹ cũng thấy bố con cũng thương con, gì cũng tốt thôi, không sao đâu. Đấy, bây giờ thì cũng tùy con thôi. Vâng, được như thế thì con cảm ơn mẹ rất là nhiều ạ. Mong mẹ hiểu cho con ạ. Đấy con, mẹ cũng nghĩ là kiểu tục ngữ có câu rồi làm gì gì để thương yêu con chồng ấy, thế là mẹ cũng nghĩ thế, là mẹ nghĩ nó bà gì sẽ không thương yêu con đâu, thì mẹ tức lên thì mẹ mới đuổi thôi. Còn nếu mà đi mà gì đối đãi tốt như thế thì mẹ cũng không buồn đâu, quá tốt rồi. Thì con cảm ơn mẹ rất là nhiều. Mẹ ạ, lúc đầu thì bố thì cho tiền con ấy thì con không nhận đâu. Mà bố cứ bảo nhận cho bố cái gì bố thì nói con lấy mẹ. Thế cũng may con ạ. Thế con đi đến với bố với gì thì họ cho tiền về. Thế hôm nay thì bạn của mẹ xuống đòi mà con lại dồn được số tiền này cũng giúp mẹ là trả xong số nợ. Thì bây giờ mẹ chả phải nghĩ ngợi gì đâu. Đấy, làm xong thì nếu mà mẹ làm được thì cũng gom góp vào để cho con sau này thôi. Dạ vâng ạ. Thế từ giờ mẹ vui lên nhé, mẹ đừng có buồn nữa nhé mẹ. Trả xong nợ là mình nhẹ nhàng rồi con ạ. Dạ vâng ạ. Thôi mẹ về thì vào trong nghỉ ngơi đi, con đi nhặt tí đỗ về làm cơm mẹ. Giờ cũng muộn rồi. Thế mẹ em đưa đây cái số với cái bút cho mẹ. Cái này mình phải cất kỹ con ạ. Vâng, thế mẹ đi cất nhé, con đi nhặt ít đỗ này mẹ ạ. Đỗ hơi lắm rồi, nó xuống chắc là Nhiều lắm đấy. Này mình cũng đi bận đi chợ bố quá nên cũng xuống xem được cọ cái nặng nhanh thật. Nói chung giờ mình cũng hộ mẹ mình trả được số nợ này, nói chung là cũng yên tâm rồi, và mẹ mình cũng không phải buồn với số nợ đấy nữa. Con là người đủ ăn, có cả chuột này, chuột rất là nhiều luôn, ở dưới này chuột ăn gần hết luôn.